Ấy online được chưa? Em coi thử online được chưa? Bởi vì mình làm cả on và off. Năm sau là nghe thầy Bắc bảo là cả VNS của Việt Đức là dân, VNS còn một cái nữa là ở 108, là cả hai cái ngoại thần kinh đó, ngoại thần kinh là hội nghị đều ở khu phía Bắc, nên em chuẩn bị bài đấy. Ý là VNC năm sau là tổ chức ở phía Bắc này, được tổ chức ở bệnh viện học y Hà Nội đấy, năm 20 mới bệnh viện Trung ương Huế là của Younger Doctor, từ qua bên Trung ương năm sau là về Việt Đức. Nói chung chuẩn bị bài. Mà đều cái gì là chị bài là ở bên Nhật đúng không chị? Đó như vậy đây là những cái để mình em có lên ý tưởng, có mấy cái ý tưởng, chị thấy cái ý tưởng 3D của em hay đó, triển khai đi chứ tự nhiên người ta dừng cái em dừng luôn là sao? Làm thì cứ làm thôi chứ. Thì là còn khi mình đang làm mình báo cáo phù hợp hơn. Thì làm được cái gì làm, tự nhiên cứ làm rồi thấy hội đồng gạt cái không làm nữa là sao được. Bây giờ em làm, em nộp cái data cấp trường là em làm cái mà trực em ra. Thì chị nói là với lại cái data 3D của em cũng hay, em lên ý tưởng rồi. Từ đó em đưa cái data, em nộp cái data lên là data của em là cái này data của em là lấy lấy theo ông chị cái cơ này đi xuống này chị, hay là từ bắt đầu thôi làm thôi, hiểu video chuẩn bị xuống nhé, cho online rồi Google rồi cứ được còn. Today on presentations, my name is Đinh Thị Phương Hoài. I'm a doctor in the University of Medicine and Pharmacy. Today presentation about the formations of Peri-Aneurysm lesions in an elderly patient, the right MCA M2 aneurysm causing symptomatic epilepsy and case report and literature review. So, introduction, Peri-Aneurysm 6 is rare and poorly understood, and association with intra-aneurysm to report today, and often located without the adjacent brain parenchyma and or the subarachnoid state. And also pathogenesis is uncertain. Maybe the chronic leakage or microhemorrhage, inflammation response, or CFF entrapment secondary to aneurysm pulsation. And in more cases symptomatic and may cause seizure, has a day or focal deficits, but it is uncommon. Diagnosis process difficult because rarity of condition and non-specific imaging. Distinguished with the neoplasm or upset arachnosis. And optimal management is the very controversy because the limit number of reported case. So in some cases, surgical clipping endovascular intervention lead to stabilization and resolution of cystic lesion. This study to present the rare case and review the literature for the proposed mechanism, diagnosis challenge, and therapeutic considerations. Case report: 87-year-old woman with a symptomatic seizure, unknown brain disease, and the history hypertension, osteoporosis, and edema, and neurological examination about sick, and the patient no sign of focal neurological deficit or obvious paralysis. An MRI shows sick the lesion in the right temporal lobe adjacent to M2. Over here, you can see the CT clip and nearly the M2 aneurysm. The next slide will show for the CTA unruptured right, the MCA M2 aneurysm. And this here, you can see it here for the aneurysm M2 MCA. And this here for CTA, for the right MCA.
And you can see it here nearly the 6 for the M2 MCA for the aneurysm. And the patient underwent the right MCA clipping surgical performed in the eruptor cerebral aneurysm. So it's here intraoperation. You can see it's here for the six clipping and check one again the ICG for the clipping aneurysm, and one more is check the endoscope. So after surgery, the glaucoma score around 14, and the patient's no complication and no recurrence for the seizure observed, or no new neurological deficits. You can see here for the clipping and know the aneurysm. Discussion 14. The first pathophysiology, peri-aneurysm, sick and association with the epilepsy. The second thing is the diagnosis challenge and assessment the rupture risk using CFD, and role of the surgical intervention and important for long-term follow-up. The first is the pathophysiology is the peri-aneurysm cyst is the uncommon, unclearly, uncertain. So maybe some the thesis for the inflammation response is special perivascular is the lymphocyte infiltration and gliosis around the aneurysm. The second thing is the ischemic chain, special liquid fractions of ischemic tissue going to the cystic cavity. And the second, the last thing is the spontaneous hemorrhage, the small notice hemorrhage around the cyst and degeneration and coexist with the rupture aneurysm. Association with epilepsy, we call the cyst lesion nearly the temporal lobe, special MCA or territory. Association with the seizure activity, so close proximity to epilepsy. And the second thing, aneurysm involve the MCA and PCA. It's a higher coloration with a local cortical irritation. And the last thing, recurrent micro ischemia show local gliosis or mechanical pressure from the adjacent vascular abnormalities. And diagnosis challenge, MRI or CT peri-aneurysm, sick mimics neuroplasty or aeruginosis and abscess, and mid diagnosis is common. So CTA and MRI high resolution have to then identify the aneurysm or the sick. In the Fujita Bansta Hospital, very important to check the aneurysm, because you need to see the CFD, because assess the rupture risk using CFD. Is special computation fluid dynamics in the aneurysm rupture, and you can use the wall-share stress or the OSE or flow streamline test. In this case, you use the CFF indicates a high risk factor for this CFD. And this here, I make the this patient for the aneurysm. And rule the surgical intervention, aneurysm clipping to help to improve the seizure control and filter post-operative complication. In this case, not open the cyst, but only the clipping for the aneurysm and the patient recovery. And very surgical intervention effect for the patient, especially the epilepsy. Important for the long-term follow-up, some of the research due to risk the cyst recurrent aneurysm regrowth and late onset neurological symptoms. So because inflammation is surrounding around aneurysm and continue for surgical intervention and recurrent cyst formation. So you need to long-term follow-up, and also regrow aneurysm if you don't need to surgery. And conclusion, formation peri-aneurysm, aneurysmal cystic lesion association with the MCA aneurysm rare and both important for the patient with symptomatic epilepsy. And the second thing is the early diagnosis and treatment.
because improve the outcome of the patient. And the last thing for further research is needed to better understand to pathophysiology and lesion, optimize the treatment approach. Reference and thank you very much for your question for me. Em muốn trình bày một ca về lâm sàng bệnh nhân bị một cái là túi phình ở động mạch M2 của động mạch não giữa với lại một cái Cystic, tức là cái nang cạnh cái túi phình đó, và ứng dụng một số cái kỹ thuật tiên tiến ở bệnh viện Fujita để thông qua này trình bày ở báo cáo hội nghị 24 của sắp tới đây ở Đà Nẵng. Thì bài chủ yếu nhấn mạnh về hiếm gặp, và thứ hai là mình sẽ theo dõi dài đối với những cái trường hợp mà có Cystic với lại túi phình, và đương nhiên kẹp túi phình là một cái ưu tiên ở bệnh viện đó. Okay. Thứ nhất đó là đối với clipping, đối với cái trường hợp này á, thì họ sàng lọc rất là sớm anh. Vô là những cái túi phình mà đối với mình thì tầm 7mm là mình sẽ mổ, nhưng mà đối với họ tầm 3-4 là họ sẽ có chỉ định mổ luôn. Và thứ hai nữa đó là cái của họ là người ta sẽ xác định xem cái nguy cơ vỡ dựa trên cái phần mềm CFD. Thì nó rất là hữu ích. Còn cái bệnh nhân này vào với mình là một cái động kinh ở vùng thủy thái dương mà có cái yếu tố nguy cơ cộng với cái túi phình cộng với cái nang ở cạnh, nên thực ra thì nó rất là hiếm gặp thôi, chứ còn đối với những cái túi phình như nói là người ta kẹt là cái ký giảm nó 6 điểm nữa là do động kinh chứ không phải là do tụt điểm do vỡ. Họ biến chứng bên là kẹp xong họ cắt cái không, đối với trường hợp mà ni thì người ta không có rách. Họ chủ động mở, họ một số quan điểm họ sau khi kẹp cái phân bị mở cái đốm mở trong áo luôn, cái đây nó nhỏ xíu à. Không, thường mà mở đốm là thường túi phình lớn. Cái thứ nhất là ngoài này là bây giờ quan điểm mới túi phình càng nhỏ nguy cơ vỡ càng cao. Đặc biệt là cái fusion, những cái túi phình mà hình thoi đó. Thì những cái túi phình mà cái bên lòng bên trong mà hình thoi thì rất là dễ vỡ vì có được máu thôi. Còn lại rồi túi phình càng nhỏ nguy là nó càng cao. Nhưng mà bây giờ thì hiện tại Việt Nam so với bên Nhật thì cái can thiệp mạch so với cái đội một phình thì hẳn bằng được cái thứ hai là bên kia là nó một hệ thống, nó được quản lý theo cái hệ thống và theo chỉ định ra, không? Chứ không phải là như bên mình là cái vô chẩn đoán là ai trực tiếp ai làm thì bên người làm, mặc dù quá trình người ta phải can thiệp. Còn bên kia là có những cái người ta vẫn ưu tiên là kẹp túi phình, có những cái người ta vẫn còn ở bên đây là hầu như cả cái túi phình mà đưa tới ngoài kinh là kẹp là hầu như cái thứ nhất là quá khó, cái thứ hai là quá lớn. Thực ra là mổ thì nó chi phí nó rẻ hơn. Vì trước đây mổ lớn nhưng vẫn sợ như mổ mà do xuất huyết rồi á, vừa mổ kẹp túi phình thì giá, cái còn nếu mổ túi đấm thì cái mổ lỗ nhỏ thì tác dụng. Bây giờ người ta dùng mini bacterial. Mini bacterial ghi hôn Cô siêu à, mổ cực đẹp luôn. Mà mini là ở đây đường. Dạ đúng rồi. Theo ở đây có một xíu à. Bà lấy cái lỗ ghi hôn đi, bao con ra, bao đi vô tiếp cận cái đó. Nhưng mà ở bên đây thì thường là từ các thịt mặt, nếu mà đồng kinh mà trên túi phình là rất hiếm, cũng ít gặp lắm. Nếu đồng kinh ưu tiên nhất là vẫn là AVM. Cái thứ hai là cái cá Việt Nam mình có, còn cái Aneurysm mà đây là đồng kinh rất là hiếm, bởi vì cái đồng kinh làm sai, nhưng mà cái bệnh nhân này cái đồng kinh có khả năng là cũng phải do túi phình, do cái bởi vì tất cả cái tổn thương ở vùng temporal về dưới thì sẽ gây ra đồng kinh. Còn cái đặc biệt là vừa có nang mà vừa có, thì người ta khuyến cáo đối với những trường hợp có nang và có túi phình mổ thuận lợi, vì khó là không học.
còn lại cái kia các làm các thực mặt nó tốt. Bên kia cái độ can thiệp cũng tốt thật á, bởi vì có thầy Nakahara á, từ Mỹ về á, thành ra là nói chung là một trong những cái người can thiệp mạch mà xuất sắc của y ở bên Nhật luôn. Thì bên kia người ta làm điều bên nào cũng tốt hết, nhưng mà người ta đừng gì được cái gì kẹp cái còn mình bây giờ một hết, đa số là kẹp. Với lại bên đây hắn cũng được hỗ trợ thêm một số cái phần mềm để đánh giá xem nguy cơ vỡ nữa. Trước đấy á, năm trước á, thì khi mà chưa có multiple ra đời á, thì cái tiêu chuẩn gold standard của mấy thằng này là đều là DSA hết. Nhưng mà sau này người ta khuyến cáo là không nên dùng DSA vì DSA là một cái xâm nhập invasive, còn lại MRI và CT là non invasive. Nên sau này khi mà cái phần mềm mà dựng hình ra đời á, thì người ta chỉ cần MRI và CT là đủ, thậm chí CTA là đủ, chứ cần DSA. Nhưng trước đây khi mà chưa có multiple ra đời á, chưa có 528 là các chưa có dựng hình ra đời á, thì đa số là bắt buộc phải chụp DSA. Mà thường chụp DSA thì người ta khuyên là chụp thì càng thì đúng. Nên trước đây rất là nhiều vấn đề nó đáng giá. Cái nang nó là thì luôn gì Trong hợp cái não này gọi được cái bộ Không vẫn kẹp bình thường. Thực ra cái nang là làm thuận lợi nó Lấy rộng đúng rồi. Có không mình thấy rõ hơn, khỏi bóc tắt và kém nhiều. Nếu bộ chi hâu mà vô Việt Nam là có thuận lợi luôn. Có nghĩa là vô thấy màu trắng trắng sau lệch qua một tí là người ta thấy. Thì người ta sẽ định vị cái nang, người ta đi vô cái nang, người ta tiếp cận khỏi về kém làm nhiều. Và thường là người ta phải định vị cái mạch máu, rồi người ta mò cái mạch máu, người ta đi lên. Còn khi mà có cái nang rồi, người ta vô cái nang nữa, người ta đi xuyên qua nang luôn. Rồi.